Xin chào quý vị các bạn. Trên hình các bạn thể thấy đây là điện thoại Sony XA1 đang có mặt tại di động cao cấp.vn. Khi quý vị các bạn gặp lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Sony XA1, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Hiện nay di động cao cấp.vn có mọi loại linh kiện phụ quá trình sửa chữa điện thoại Sony XA1 nói chung. Các lỗi phần cứng cơ bản trên Sony XA1 như treo logo, mất bút, mất email, hỏng màn hình, hỏng pin, camera, máy ảnh, main đều đã có sẵn linh kiện thay mới sửa chữa cho quý vị bạn khi cần. Thông tin cụ thể hơn, chi tiết hơn về dịch vụ sửa chữa điện thoại Sony XA1, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Các lỗi liên quan phần mềm trên điện thoại Sony XA1 như treo logo, không tiếng Việt, mất email, không có sóng, lỗi sóng, không vào được set play, không nhắn tin được thì cũng đều có sẵn file chạy tại di động cao cấp.vn vụ quá trình sửa chữa thay mới cho quý vị bạn khi cần. Thông tin cụ thể hơn, chi tiết hơn về dịch vụ sửa chữa điện thoại Sony XA1, quý vị các bạn vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video tại di động cao cấp.vn. Mọi thắc mắc thêm xin vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Xin cảm ơn quý vị các bạn.